đến bây giờ thì con tim em cũng đã hững hờ. Lời nói chia tay của anh làm em đau nhói, hạnh phúc mong manh sao anh vội vàng đánh mất hơi người. Dù yêu người mới cũng chỉ là người thứ hai, chẳng thể như tình yêu đầu. Đến khi mình chia tay, em và anh chẳng còn thấy phải.